cái mùi nước mỡ của chúng ta rất là thơm, nó thơm một cái mùi rất là đặc biệt. Nếu các bạn muốn tìm hiểu cái sự đặc biệt này ở đâu, mấy bạn hãy xem cái cuối chương trình và mấy bạn hãy cố gắng làm như mình một lần thử xem, mấy bạn sẽ có một món tóp mỡ tuyệt vời nha. Bây giờ chúng ta làm tóp mỡ ha. Thì riêng về tóp mỡ thì mình chia sẻ với mấy bạn chút xíu. Ví dụ như mấy bạn mua tóp mỡ mà mấy bạn mua được cái mỡ lưng á thì nó rất là tuyệt vời. Nhưng ví dụ trường hợp mấy bạn không mua được mỡ lưng cũng không sao, tại vì thường một con heo nó chỉ có một miếng mỡ lưng rất là nhỏ, thành ra ai cũng mua cái đó thì lấy gì mà bán, không đủ để bán cho mọi người. Thành ra ví dụ mình mua một miếng mỡ như thế này, nó mỏng như thế này cũng ok. Rồi bây giờ mình để làm tóp mỡ thì mình cắt nó hơi to một chút nha mấy bạn. Thì nó mỏng mà, thành ra mình cắt to một chút xíu để cho cái miếng tóp mỡ của mình nó to, để khi mình thắng mình làm những cái món ăn của mình á. Cái này chủ yếu làm tóp mỡ để thắng tóp mỡ chứ không phải để thắng để lấy mỡ. Thành ra mình cứ cắt to một chút để cái miếng mỡ của mình nó ngon hơn nha mấy bạn. Đừng có nhỏ quá, nó vụn quá, khi nó ra dầu hết, nó mỡ hết, nó vụn. Nó nhỏ xíu mình ăn không còn cái cảm thấy cái độ giòn và độ ngon của nó nữa. Thì ở đây cái miếng này thì mình cắt cỡ như vậy nè, nó bự hơn cái đầu ngón tay của mình nha mấy bạn. Là đây mình đang cắt cỡ bự hơn đầu ngón tay của mình, và cái độ mỏng của nó là đây. Thì sau như thế này mình sẽ cắt hết cái lượng này, xong rồi mình sẽ hướng dẫn mấy bạn, biết truyền cho mấy bạn cách làm sao để cho tóp mỡ giòn, và làm sao có để làm tóp mỡ để dành đó, để lần sau mình muốn ăn mình chỉ không cần phải làm lại, mình chỉ việc lấy ra là mình nấu lên món ăn thôi, không cần phải mua tóp mỡ về thắng nữa. Các bạn có thể làm sẵn để đó ha. Rồi, đây là mỡ, tóp mỡ ha mấy bạn. Rồi, chúng ta cho vô đây một ít nước. Mấy bạn thấy đặc biệt đúng không? Mấy bạn nó nói trời vậy lát nó nổ làm sao? Thường thì mấy bạn thường thấy cái này các bạn sẽ rất sợ, mấy bạn nữ rất là sợ khi nó nổ rất là nhiều. Nhưng mà thật sự nó không nổ, mấy bạn cứ thử chúng ta cùng làm nha, coi nó có nổ không nha. Các bạn mở lên, mấy bạn nấu cho nó sôi lên. Xong chúng ta, nếu như cái tóp mỡ này làm để lâu, ăn từ từ, thì chúng ta sẽ bỏ cái nước này, chúng ta cho nước mới vô. Còn nếu như mấy bạn làm tóp mỡ này ăn luôn bây giờ thì cái nước này không cần bỏ đi, thắng luôn. Bây giờ mấy bạn thấy bắt đầu nước sôi ha, mình đảo đều cho mỡ này chín luôn. Cho sôi kỹ một chút xíu thì mấy bạn sẽ thấy nó mở ra một cái loại cái bợn đây, vàng vàng trắng trắng ở đây nè, bợn trắng ở đây nè, đó là cái bợn mỡ này. Thì nếu như mà chúng ta để lâu thì chúng ta nên đổ cái nước này đi, thay cái nước mới vào. Để làm gì? Để cho cái mỡ nó sạch thì chúng ta để nó sẽ lâu hơn, nó không có bị mùi hôi. Còn ví dụ như bây giờ chúng ta ăn ngay thì cái này không có ảnh hưởng. Rồi bây giờ thì mình sẽ đổ đi nha. Bây giờ mình bỏ cái nước này đi. Sau khi mình bỏ hết cái nước hồi nãy mình luộc một lần đi, bỏ hết đi, bây giờ chúng ta lại cho nước trở lại ha, và cho một tí cho nó bằng với cái mỡ thôi, không cho nhiều hơn nữa. Rồi chúng ta lại nấu sôi và nấu cho cạn luôn. Đây, bắt đầu cái nước nó sẽ cạn từ từ thôi các bạn, nó sôi nó sẽ cạn từ từ. Thì các bạn cũng không cần phải đứng đây trong nó hay đảo gì nữa, không sao đâu. Một lâu lâu mình thoảng qua một lần cũng được, đảo một hai cái cũng được. Mình quay qua mình chuẩn bị những cái khác cho cái bữa cơm của mình ha. Bây giờ bắt đầu nước đã cạn rồi nè mấy bạn, cái phần nước còn rất là ít thôi các bạn. Bắt đầu mình cứ nguyên như vậy, không cần phải là sợ nó nổ. Nãy giờ các bạn thấy có nổ không? Không hề nổ nha các bạn, không nổ miếng nào. Các bạn thấy lạ đúng không? Các bạn nói thường á, mỡ mà đem đi thắng á là không được vớt một tí nước nào vô. Nếu như vớt một tí nước nào vào nó sẽ bắn lung tung, nó sẽ nổ, không hề nổ nha các bạn. Cạn hoàn toàn ha các bạn. Thì bây giờ bắt đầu chúng ta đảo nè. Thì ban đầu khi cái miếng mỡ của chúng ta nó sẽ chưa ra mỡ đâu, thì nó sẽ bị dính chảo đó, thành ra mấy bạn phải đảo chút xíu. Thường á, có những bạn thích ăn cái tóp mỡ mà nó còn cái cứng cái ngọt ở trong cái tóp mỡ á, là mấy bạn biết gì không, cái miếng thịt của chúng ta nó còn dính một tí,
cái nạc ở đây nè, một tí thôi, thấy chưa? Thì hồi nãy mình cũng thấy mấy bạn thấy mình cầm là miếng thịt nó có dính đỏ đỏ của cái tóp mỡ, nhưng mà mình không có cắt ra, tại vì mình thích để là khi mình ăn cái tóp mỡ nó có cái cứng cái ngọt ngọt đó, là cái thịt đó, cái ngọt của cái thịt đó. Thành ra mình cứ để một tí xíu, nhưng khi để cái thịt nó dính vào trong cái mỡ như vậy một tí như vậy, nó cũng có một cái khuyết điểm là nó nổ cái đó đó ha, nhưng mà ít thì chắc không đến nổi. Rồi tới khúc này rồi, cạn hết nước rồi, mình nói với các bạn nghe, đừng mở lửa lớn quá, vừa thôi, để cho nó kích cái mỡ chảy ra từ từ. Mấy bạn mở lớn quá nó sẽ làm cho cái mỡ bị khét. Vừa thôi, lửa vừa thôi nha mấy bạn. Bây giờ khi mà cái tóp mỡ của chúng ta bắt đầu nó chuyển qua màu vàng này mấy bạn thấy không, thì mình sẽ cho vào đây một ít tỏi, một ít củ hành tím. Để làm gì? Để cho cái nước mỡ nó thơm. Rồi một chút xíu nữa nó có một cái chuyện vui nữa, và chúng ta cho qua đây một quả ớt. Rồi thì nó sẽ lên một cái mùi hương rất là đặc trưng, mấy bạn cứ xào chung đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ, khi cái tóp vỡ này nó chuyển qua màu vàng nặng đậm hơn một tí nữa, thì chúng ta sẽ đổ tóp mỡ ra, vớt tóp mỡ ra nha mấy bạn. Rồi bây giờ khi mà bỏ ớt với tỏi với hành vô, cái mùi nước mỡ của chúng ta rất là thơm, nó thơm một cái mùi rất là đặc biệt. Mấy bạn muốn tìm hiểu cái sự đặc biệt này ở đâu, mấy bạn hãy xem tới cuối chương trình và mấy bạn hãy cố gắng làm như mình một lần, thử xem mấy bạn sẽ có một món tóp mỡ tuyệt vời nha. Rất là thơm, thơm quá. Chuẩn bị hết ra. Bây giờ tóp mỡ của chúng ta đã vàng hơn lúc nãy mấy bạn thấy ha, tóp mỡ đã chuyển sang một cái màu vàng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vớt ra toàn bộ nha. Nhớ trước khi vớt tóp mỡ ra, mình tăng nhiệt độ của lửa lên một tí xíu để nó đẩy được hết cái dầu ở trong và cái mỡ trong cái tóp mỡ ra. Mình vớt ra một cái dĩa hoặc một cái gì đó để cho nguội nha mấy bạn. Nhớ khi đang vớt không có tắt bếp nha, bếp vẫn mở nha. Xong hết rồi mới tắt bếp đi. Cái phần thắng tóp mỡ của mình á, hồi nãy là mình múc ra, mình múc vớt tóp mỡ ra khi tóp mỡ chuyển sang màu vàng nó đậm, đúng không? Thì sau khi tóp mỡ chuyển sang màu vàng rồi thì những cái phần này của chúng ta là nó đen, những cái hành nào mà hành hoặc tỏi mà nó chuyển qua đen thì chúng ta vớt ra bỏ thôi. Tại vì nó đã vào trong cái nước rồi, nó đã thơm vào trong nước rồi. Ớt cũng vậy, nó đã quá khô rồi, đừng có thắng nữa nó sẽ bị khét ha. Và cái dầu của chúng ta và cái tóp mỡ này, nhớ khi thắng lại lần thứ hai thì nó phải thật nguội nha, nó nguội rồi đó nha. Và cái dầu này nóng lại mấy bạn cho vào, chúng ta chiên nó, chiên lại lần nữa. Bây giờ chúng ta đừng coi cái này là thắng, mà chúng ta coi là chiên tóp mỡ ha. Thì cái tỏi của mình nó hồi nãy nó không vàng lắm, thành ra mình không có cần phải bớt đi. Còn bây giờ mình thấy cái nó vướng những cái hành mà cắt mình nhận ra. Rồi mình chiên nha mấy bạn. Và chiên cái này sôi vừa vừa vậy thôi, không cần mở lửa quá lớn nha mấy bạn. Mở lửa lớn quá
nó không làm cho tóp mỡ giòn đâu, các bạn đừng nghĩ vậy, vừa lửa thôi. Rồi chúng ta lại đảo tiếp. Rồi bây giờ sau khi chúng ta thắng tóp mỡ xong, chúng ta chiên lại lần này nè, là bắt đầu chuyển sang một cái màu vàng đậm hơn lúc nãy nữa. Rồi chúng ta sẽ vớt cái này ra một lần nữa. Và bây giờ tóp mỡ của chúng ta giòn lắm nè mấy bạn, rất là giòn, rất là giòn nha các bạn. Và nhớ khi vừa thắng ra thì đương nhiên nó không giòn rồi đó, mấy bạn phải để cho nó nguội một tí thì mấy bạn ăn thử nó sẽ rất là giòn. Và vẫn cách cũ, khi mà lấy tóp mỡ ra là không có tắt bếp, phải lấy ra xong mới tắt bếp. Mấy bạn tắt trước, dầu để thấm vô. Bây giờ cái phần này thì bắt đầu chúng ta sẽ, trước tiên là cái phần tóp mỡ của chúng ta đã được làm giòn ha mấy bạn, rất là giòn nha, bị sột ruột giòn của tóp mỡ. Thì bây giờ mấy bạn sẽ để đây, rồi mấy bạn sẽ bắt đầu làm cái phần nước mắm. 1 muỗng nước mắm, 3 muỗng đường, 1 muỗng nước. Rồi một chút xíu bột nêm, 1 muỗng tương ớt. Các bạn nấu cho cái đường này tan ra ha các bạn, nấu lửa nhỏ nhỏ thôi, đừng nấu nhanh quá cái đường nó kẹo mất. Thì trong khi mình ở nhà mình hay dùng đường phèn, mà mình dùng đường phèn hạt cũng được, đường cát cũng được, đường phèn này đường phèn hạt các bạn. Thì ngoài ra cái phần ăn kèm của chúng ta sẽ có một ít tỏi chiên và tóp mỡ đã giòn, thì mình sẽ cho ăn kèm vào để cho nó có cái độ bùi và giảm cái độ ngấy của cái tóp mỡ đó. Rồi bắt đầu tan hết rồi mấy bạn thấy ha, hỗn hợp bắt đầu sệt là mấy bạn thấy nè, rất là sệt ha, và trong đây nó có độ mặn, độ ngọt. Rồi bắt đầu chúng ta cho hết cái phần tóp mỡ của chúng ta vô, rồi cho hết phần tỏi vô. Rồi đặc biệt là chúng ta cho vào trong đây 1 muỗng tỏi phi, dầu tỏi phi, chúng ta trộn đều hỗn hợp lên. Rồi bạn nào thích ăn cay thì cho một tí ớt vô, bạn nào không thích ăn cay thì thôi. Rồi mình trộn đều lên. Và mình thì là người thích ăn cay, thế mình sẽ cho vào trong đây một ít ớt. Mình cắt như vậy thì nó đỡ cay hơn là mình băm nhỏ vô ha mấy bạn. Rồi rất là ngon, các bạn cho ít hành lá vô nữa. Rồi cho một chút xíu tiêu vô. Xong bây giờ chúng ta cho món tóp mỡ nha.